Đến đại đức tận thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh, tình chuyên diệu pháp luân nhau đạo ngã mùng, như á liêu sanh thoát tự đi khổ đắc lạc, tức chư vô sanh. How much is the blessed, noble, and perfectly enlightened one? Nam mô Saram Cho Chi Che Do Ye A La Hờ Đi San Miao San Pu Tua Xie. Nam mô Đa Đăng Tha Tô Ya Đa Ya A La Ha Đê Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one true and actual meaning. Wu shang sheng she wei miao fa bai jian wan jie nan zao yu wo jin jie wen de shou chi yan jie ru lai zhen shi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Shami, all good no advisors of Mitofo. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, Hòa Thượng Kiên Hóa, thầy và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Liêu Tzu, Sư Phụ Sang Rần, Shami,各位善知识Mitofo. Today is the 6th of January 2013. We are gathered in Rosemead, California to discuss the Vajra Sutra. We're on slide 437. Welcome all to our New Year's first Sutra explanation of the year. We are in the midst of talking about the fact that in this Dharma ending age, the person who hears the sutra and does not give forth to the thought of fear and of fright, of doubt, then this person is indeed a very rare and special individual. Trong cái phần kinh của Kim Cang mà Đức Phật dạy rằng cho Ngài Tu Bồ Đề rằng trong tương lai, trong cái thời mạt Pháp này mà có một người nào đó nghe cái kinh Kim Cang này, những cái giáo lý kinh Kim Cang này mà tâm không sanh một cái tư tưởng nào sợ sệt, hãi hùng hoặc là lo âu hoặc là nghi ngờ, thì cái người này á là một người rất là hy hữu, rất là hiếm có trong cái thế gian này. Okay. So we've been explaining, talking about that. I'm continuing with the last slide in this section. There's an ancient teacher, ancient monk, who says, you must hear, one must see, one must attain. Okay. Thì đời xưa đó có một vị cổ nhân nói rằng quý vị phải nghe, quý vị phải thấy và quý vị phải đắc. Okay. He also says, rồi Ngài còn nói thêm nữa, if you have not attained yet, then you must see. Nếu như quý vị mà chưa chứng đắc á, thì quý vị phải thấy. And if you have not seen yet, you must hear. Quý vị mà chưa thấy được á, thì quý vị phải nghe.
Yes, I think so. But apparently it's not showing up on the screen. We're still continuing to experience technical difficulties. How is it now? Okay. Then it's very easy. Then we refresh. Always refresh. What? It's okay. Oop. Can you see it now? No. No, it's the signal transmittal that's the problem. Okay, so we have to make do until it shows up again. Again, the three aspects that this wise man is talking about. Có ba khía cạnh mà cái vị cổ nhân này nói. Thứ nhất là phải nghe, phải thấy và phải chứng đắc. Mà không chứng đắc thì phải thấy, mà chưa thấy thì phải nghe. So what does it mean? Anyone? What does it tell you? What is this person talking about? Hear, see, and attain. Okay? What he is talking about is, first of all, you must hear. What must you hear? You must hear of the principles. Thứ nhất là quý vị phải nghe những cái giáo lý, những cái chân lý. Where does it say you must hear of Vietnamese principles? Why does it say you must hear of Chinese principles? Why does it say that we must hear of American principles or Korean principles? You must hear of Korean kimchi. I have no problem with that. But it's nothing that says that you must hear of Korean principles, right? It's us who are discriminating and say, "Oh, I like this. I trust this book more than the other," and so on. I'm used to. I understand the language better. Therefore, I should read this book in French. Okay. Có cái chỗ nào mà nói rằng á là quý vị phải nghe cái giáo lý tiếng Việt, có nghe giáo lý của nước Nhật Bản, nghe giáo lý của nước Đại Hàn, có đi nghe giáo lý của nước Trung Hoa. Có chừng nào nói như vậy không? Không ai nói như vậy hết. Thì nói quý vị phải nghe thôi. Ngược lại, thời buổi này người ta mà lúc mà học cái giáo điển thì nói là tôi thích tới chùa Việt Nam thôi, tại tới chùa Việt Nam tôi nghe nó quen rồi, nghe mà tôi hiểu được. Chứ còn cái chùa kia mà nó tiếng Tàu, nó tụng gì mà tôi không hiểu gì hết đó. Tôi tới tôi nghe cái chùa này tụng mà tôi hiểu được, nói nó tiếng Việt để tôi nghe mà tôi thấy thoải mái. Chứ còn mà nói mà đủ thứ tiếng hết thì người ta tốn thì giờ tôi không thích. Yeah. And that's the nature of the problem nowadays. Cái đó là vấn đề rất lớn lao ngày hôm nay, thời đại này. The people are separated by language barriers, by racial lines. Cái thời buổi này nó khó khăn như vậy đó quý vị. Cái Phật giáo nó bị chia rẽ ra từ cái ranh giới của quốc gia, cái ranh giới của cái ngôn ngữ. Okay. Whereas Buddhism transcends all those barriers. Thật ra cái Phật giáo nó vượt qua hết tất cả những cái ranh giới như vậy. Why is that? Because the principles is universal. It's not dependent on the language. Tại sao như vậy? Cái chân lý
nó không có phân biệt cái ranh giới, nó cùng một cái chân lý khắp tất cả mọi nơi mới gọi là chân lý được. Questions. Okay, so what is the ancients referring to? He says you must hear of the principles. Nên cái người cổ nhân này nói, nhắc chúng ta rằng chúng ta phải nghe cái chân lý. Okay, now I just said that you go to the temple and they speak in English, and then they explain it, translate into Chinese, and translate into Korean and Vietnamese and Japanese and so on, and you get all so upset. I went to a Vietnamese temple and when I lectured, I gave a Dharma talk, and true to my habit, I would speak first in Vietnamese and then I translate to English because I brought a lot of English-speaking people along with me to go to that temple, so I want to make sure they include them in Dharma talk. And people in the audience who are mostly Vietnamese would get so upset. They said, "What is he doing talking in English? This is a Vietnamese temple. He's wasting our time." Thầy nhớ dẫn tới một cái chùa kia nói Pháp, thì dẫn mấy học trò theo, thì người Anh nhiều lắm, thành người Tàu nhiều lắm, thành phải nói tiếng Anh là cho họ nghe, rồi nhờ ở dưới dịch thêm tiếng Tàu nữa để người ta hiểu luôn. Thì theo truyền thống Ngài Tiên Hóa dạy như vậy đó, mình nói Pháp nói hết chất cho tất cả mọi người nghe. Thì cái chùa đó, chùa Việt Nam, họ bất bình với sợ, nói tại sao cái chùa Việt Nam mà cái đem tới tiếng Tàu, tiếng Anh tôi nói làm cái gì vậy? This tells you that I'm so disappointed at the mindset of people nowadays. They are so selfish. They don't think about sharing. They only think of themselves. They don't think they only want. These are the same people who want to only hear of what they like to hear, not the true principles. Cái đó làm thầy rất là thất vọng. Tại vì cái tinh thần mà cái người Phật tử mà như vậy là nó đi lầm, đi lạc rồi. Là tại vì họ chỉ muốn nghe những người như vậy, cái tư tưởng người ta chỉ muốn nghe cái gì mà người ta muốn nghe thôi, chứ không phải cần nghe chân lý được cái gì hết đó. Họ không cần biết chân lý, họ cuối cùng họ tới chùa để mà nghe cái gì họ muốn nghe thôi. Niệm Phật đi. Cuộc đời để mà cuối cùng khi mà bác ra đi, bác sẽ vãng sanh, họ muốn nghe như vậy thôi, họ không biết cái đó đúng hay là sai nữa. For example, they hear, go ahead, come to the temple, recite the Buddha's name so that by the time you die, at the time of death, you'll be able to obtain rebirth. That's what they want to hear. They don't even bother checking how true that is. Okay? That's the sad thing about the Dharma ending age. Cái thời mạt Pháp nó như vậy đó. Quý vị, người Phật tử chỉ muốn nghe cái gì quý vị muốn nghe thôi, không muốn nghe sự thật, không muốn nghe cái chân lý thế nào hết đó. That's why this ancient here says, you better make sure you hear. You must hear the truth. You must hear the true principles. Bởi vì cái Ngài Cổ Nhân mới nhắc lại để chúng ta đó, nghe thì nghe, nhưng đừng nghe quan trọng phải nghe cái chân lý. Chứ nghe làm cái gì? Nghe tầm bậy tầm bạ làm cái gì? Okay? So far so good? Still nothing on the screen? Oh, it's coming. Okay, so far so good. So you must hear. You must hear of the true principles. All right. And then he also says you must see. Xong Ngài Cổ Nhân này mới nói là quý vị phải thấy cái gì đây? You must see here. Have a clue now what are you supposed to see? See what? See what? Proper Dharma. Okay. What are you supposed to see? Explain yourself. Anyone? Thấy cái gì? Yes.
You're supposed to see the false first before you can see the true, right? Seeing here refers to be able to see the principles for yourself. When you hear it, it's from someone else. When you see it, it's from yourself. Does it make sense to you? Yeah. Cái nghe là nghe từ người khác nói. Có nghĩa là nghe ông thầy nói vậy thôi, ông thầy nói nghe ngon lành lắm. Nhưng điều cái quan trọng hơn nữa là quý vị phải thấy cái lời nói ông thầy có đúng là sai, mới là quan trọng. Còn nghe không là chết. If you only hear, it's this master, this Dalai Lama, this great master, he's such a good speaker. I come to his lectures, I love it every single time. I walk away, I feel so good about my life, about Buddhism, about my Buddha world. That's what you heard. But how true is it? Don't you want to know for yourself? How true is it? That's what he hears. That's what you hear. That's what he's talking about. But how true is that? This cultivation is the pursuit of the truth. Okay? Cái mình nghe không? Tới cái chùa nó ông pháp sư ông giảng hát hay dễ sợ, ông nói mà tôi nghe tôi mê mẩn tinh thần, tôi thích thú dễ sợ, tôi về tôi phấn khởi tinh thần và tôi muốn thấy cuộc đời nó hứng thú, nó có ý nghĩa quá đi. Khen nức nở. Nhưng điều cái quan trọng là cái đó là chỉ cái lời nói của ông thầy thôi. Cái lời nói nó chẳng có ý nghĩa gì hết, trừ phi quý vị sau khi nghe lời nói rồi mà thấy được cái lời nói nó đúng hay là sai. Còn mình nghe người ta nói mình chỉ là con vẹt thôi. Đó là cái trí huệ của người ta. Is it clear? What you hear belongs to someone else. What you see belongs to you. Mình nghe là của người ta, mình thấy là cái của mình. That's what it means in seeing here. Any questions about this? Ai thắc mắc gì không? You see, I have a problem with this. I've heard so many people, they say, oh, I love, you should listen to this Dharma master, you should watch his DVD, you see how good a lecturer he is, how well he puts things, and how wonderful his lectures are, how well attended they are. Okay. Thầy có vấn đề như vậy này. Trong mấy năm vừa rồi đó, Hoàng Pháp, thầy nghe rất nhiều người nói cái chuyện này. Thầy nói là, thầy con cho thầy coi cái băng này, cái đĩa này, cái DVD này. Tại vì cái ông Pháp sư nói giảng Pháp hay dễ sợ lắm, giảng Pháp hay tuyệt vời. Giảng về này, về nọ, về Kính Hoa Nghiêm, về Chú Lăng Nghiêm này nọ. Okay. Họ khen nức nở. Nhất định về rồi rủ nhau mà coi, mà nghe, mà mấy. Mà không có một người nói là tôi đã thấy được như vậy rồi. Chỉ rủ nhau, chỉ nói mà nghe thôi, mà không biết là đúng là sai nữa. So what happened is that throughout the years, I see people telling each other, come and see, listen to this, come and watch. And what they're watching is erroneous information. They follow a teacher for 20 years, 30 years. They can't even see what his teacher is talking about. And that's the erroneous approach in cultivation. Thì biết không, nó nghèo nàn dễ sợ lắm. Theo ông thầy tu 20 năm trời mà không thấy được cái lời nói ông thầy có đúng là sai nữa. Okay? So that's what the ancient says. Here is hearing. But can you see it? Can you see it for yourself? Cái người cổ nhân người nói là nghe là một chuyện, được phải thấy chứ. Thấy nghĩa là sao? What does it mean to see? To see here refers to the wisdom that's innate in you.
Cái thấy này á, đang ám chỉ về cái trí huệ mà quý vị sẵn có ở trong á. Cái trí huệ nó phải bộc phát ra để nó mới thấy được cái sự thật đó. That wisdom you have inherent in you has to manifest before you can see the principles. Okay? Questions? It requires cultivation. Muốn thấy là phải tu. Any questions about this? Yes. So, if you meditate, you automatically, gradually able to see, or? Câu hỏi, nếu như vậy thì mình thiền có thể mình thành ra mình tự động từ từ mình sẽ thấy được hay là không? Absolutely. If you meditate right. Thầy nói đúng, với điều kiện là quý vị dùng cái phương pháp thiền đúng thì nó mới thấy được. If you don't use the proper meditation technology, same thing, for 20 years, it's not going to change. You cannot see a thing. Nếu không dùng đúng phương pháp thì cả 20 năm nữa thì tu cũng như vậy thôi, không thấy được cái gì hết. Even after 20 years of cultivation, if you use the wrong methodology, you still have no way of seeing what you heard. Questions? There's a lot more than this. Yes. You talked about the dwelling last time. Vajra is non-attachment and becoming, or being able to see the emptiness of the ego. So it's you're talking about it at the Hinayana level, I guess. But does the concept of no dwelling have like further implications beyond that? Yes, absolutely. It's only a starting point. Don't think that I tell you something that means that so there is Mahayana, so there is the Mahayana. I'm telling you something is because that's so you're able to absorb right now. Câu hỏi là lần trước thầy giảng về cái vô trụ hay là sao? Vô trụ mình thấy được cái ngã mà nó không. Thì như vậy cái đó là nó ám chỉ về, nó đang chỉ về cái phương diện, cái lĩnh vực của cái tiểu thừa. Thì câu hỏi là về đại thừa nó có nhiều hơn nữa không? Cái vô trụ trong đại thừa nó nhiều hơn nữa thì nó đương nhiên nhiều hơn nữa chứ. Nhưng thầy chưa giảng được. Đừng có nghĩ rằng thầy cho cái một cái câu giỏi, câu giảng một câu có nghĩa là cái đại thừa nó chỉ chừng nó thôi, không có đâu. Đại thừa nó rộng hơn nhiều nữa, tại vì cái sức quý vị chỉ nghe được chừng nó thôi à. Ông thầy này không phí thì giờ nó nhiều hơn quý vị nghe đâu. Ok? Không phí thì giờ. Good. Okay? When you are in the position to understand more, I will feed you more. Okay? I'm not here to try to impress you with my knowledge. Cái ông thầy này không phải ngồi đây để mà nói cho quý vị, để mà quý vị phục cái ông thầy này biết nhiều. Cái biết nó chỉ cần biết đủ để mình tiếp tục mình tu, để mở cái trí huệ mình thôi, mới gọi là cái biết quan trọng. Còn biết nhiều, biết loạn sẽ ngầu, biết lên biết xuống, biết bắc, biết đông, biết tây, biết nam, biết bắc thì nó chả có lợi gì cho quý vị. Nó chỉ tạo cái sự hoang mang trong cái tâm thần mình thôi. The problem in knowledge is this: if you really understand how to teach, you teach too much knowledge, it is very detrimental. Because the more you know, the more difficult it is for you to be able to see. Thì thật là quý vị không biết đó, về cái kinh nghiệm người thầy mà thầy biết đó, quý vị càng nghe càng nhiều thì càng khó thấy. Nghe những cái mà không cần biết, không cần nghe đó, không nên nghe đó, thì càng khó thấy hơn. What happened is my experience has been personally as well as teaching people that if you hear too much, you hear a lot more than you're supposed to hear, you will not be able to see what you're supposed to see. It confuses you.
You understand now? That's why when I say don't read too much or don't read this author, that author, it's not because I'm afraid that you discover that that you're not hearing what you're supposed to be hearing. I'm afraid that you'll be hearing what you don't need to hear. Does it make sense? Thành ra khi mà thầy nói dạo mấy cái người mà trí thức á, thầy khuyên họ là con không nên đọc sách nhiều quá. Rồi họ cứ nói ủa con thích đọc sách này, thích đọc sách ông kia, con quen đọc sách cả đời, con đọc sách hết người này cái người nọ rồi. Tại sao thầy nói con không đọc sách? Thầy sao dạy gì kỳ dữ vậy? Thầy mới nói cái khổ của thầy mà giảng được là tại như vậy này. Nếu như quý vị mà nghe nhiều quá đó, thì cái khổ là quý vị nghe những cái mà quý vị không nên nghe, thành nó không thấy được. Chỉ vừa nghe đủ thôi để mà thấy rồi mới nghe tiếp mới có lợi. Thành những cái người mà như ngài như thánh nhân ngài Tiến Hóa đó, ngài giảng á, mặc dù á mình nghe nhiều hơn mình có thể hiểu, nhưng đều cái lời ngài mình nghe đó nó sẽ mở cửa cho mình sau này. Còn những cái người mà thầy mà không phải là không có cái trí huệ, ta chỉ giảng được cái gì tới cái trình độ đó thôi, xong ta giảng tiếp nữa thì ta tưởng tượng thôi. Thành khi những cái lời giảng mà thâm sâu của họ nó không có đúng, ta nghe nó không có lợi gì hết á. Let me elaborate a little bit further for you. Why is it that I recommend you read Master Hsuan Hua's books? It's because Master Hsuan Hua's teaching is extremely accurate. You can hear all you want until the end of time, and you probably will still have a hard time comprehending it, because everything is accurate, everything is true, except for a few minor mistakes. I disagree with him, but the majority of it's true. Okay? And so even though you're hearing more than you're supposed to be hearing, or reading more than you're supposed to be reading, but everything is correct. There's no harm in it. Whereas you read of a person, okay, a lower level wisdom, he understands up to, let's say, the formless realm, because he can see up to the formless realm. But force and necessity, he has to consult the books and the other explanations. So he needs to explain a lot more, elaborate more, and he went into the Arhat states and Bodhisattva states, and he doesn't know what he's talking about. So what happened is making conjectures. So what you be hearing from him is his conjectures, not the truth. And that's damaging. That's what the damage is. Because if what you're hearing is not the truth, it's not the true principles, then it will affect your vision. You will not be able to see. So that's why my approach has been that I will tell you, I want you to hear enough. That's it. And if you want to hear more, I refer to the people you should be hearing more from, meaning the wisest, the ancients, not the unwise one and unlearned one. Cái thái độ thầy trước giờ cũng vậy đó. Dạy thì chỉ dạy vừa đủ thôi, cái trình độ quý vị nghe thôi. Mà nếu có nhiều người muốn đọc thêm á, những người thích đọc thêm á, thì khi đọc những sách những cái người mà cổ nhân, những người mà có thiệt sự có cái trí huệ mà đại trí huệ đó, thì đọc không sao hết đó. Chứ còn thầy cũng không khuyên đọc những cái sách tầm bậy. Quý vị vào cái thư viện của thầy đó, thầy không có để sách tầm bậy đâu, thầy vứt sách tầm bậy ra hết. You go to my library, to our library in the temple. I threw out all the inappropriate books. Threw them all out. And people complain. People said, Master, but this is a famous master. This is, everyone reads this. I said, I don't care. I don't care. Everyone reads it. It has no place in his library. Yes, question. Shifu, I was just wondering whether it seems like your point goes beyond that, though. Or initially it seemed like you were saying even reading the proper things at the wrong time that are too advanced for us could be detrimental. Yes, but that's a much more advanced level. That's different. That's you go into the realm where the bodhisattvas get into trouble because they
They have their own peculiar problems. That's different. It covers all those bases, yes. I don't care to elaborate on that yet. You have to wait. Hôm nay ông hỏi cái vấn đề khác, không phải là công mà có những khía cạnh khác của cái thấy nào mà thầy muốn giảng những cái chuyện nó phiền phức, tại cái chuyện về nó hỏi về cái trình độ cao siêu của cái vị Bồ Tát, thì tới trình độ nó có những cái phiền phức khác là một cái vị không thể tưởng tượng được. Thành ra ngay tới vị Bồ Tát cũng vậy, nó có những phần phiền phức mà chỉ cũng dạy vừa đủ thôi. Thành ra khó mà nói, thành nói nhiều vô ích, chỉ nói vừa đủ. Chừng nào khi nào cái người nào có đủ trình độ sẽ nói riêng như người ta nghe, chứ không phải nói để mà phô bày cái sự hiểu biết của mình, phô bày sự cao sâu thâm sâu của mình. Nó pháp không phải là như vậy. Dharma, you talk, Dharma, you speak Dharma is about, it's not about to exhibit your knowledge. Okay. Any other questions? And after you, yes. I just came across a quote by Master Hua, where he was saying, let me see what he was saying, that things which are born from, or dharmas which are born from causes and conditions are basically unproduced. And I was wondering if you could talk about the connection between, like emptiness meaning, born from other causes, and then the notion of unproduced that he mentioned. I don't know what you're talking about. I'm not hearing it right. Are things, well, he says that things which are born from causes and conditions are empty and unproduced. So? I was wondering if you could speak about the connection between emptiness and the unproduced, or the unborn, or... Yes, there's a connection, but it's not for you to understand yet. That's in that realm of... That's in that realm again. It's too far away from you. There's no sense in talking to you about it. You see that the danger again, reading too much. You sit there and you wonder about these things. Yes, that is correct, but it's not your realm. I'm not going to waste my time talking to you right now about it until you're ready. Does it make sense? There's no way for you to comprehend it. It's a waste of my time. Hỏi về cái câu là Ngài Thiên Hóa Ngài nói là cái tất cả những cái thiện thuần duyên nó tạo ra cái gì nó tạo ra, nó sanh ra từ cái thuần duyên, nó đều là không hết, nó đều là vô sanh. Thì cái này hỏi thầy có giảng cho con hiểu về cái chuyện đó là sao? Thầy nói cái này rất là đúng, cái là Thiên Hóa này rất là đúng. Để đừng nói về cái lãnh vực mà cái nó rất là thâm sâu mà con chưa phải đủ trình độ để mà hiểu. Thì thầy nói làm cái gì? Okay. Thầy muốn phí thì giờ, thầy muốn phí thì giờ của con, thầy muốn phí thì giờ của thầy nữa. Nói thì nói để giúp con hiểu, chứ phần nói để mà nói cho vị thấy là thầy hiểu. Hai cái nó khác biệt nhau nhiều lắm. When I speak, it's for you to comprehend. It's not for me to exhibit my knowledge. It doesn't interest me. My knowledge, none of your business. It's more important to you, more relevant to you. How you're going to benefit from my knowledge? That's the thrill of teaching. That's the skill of teaching. Thành ra thầy giảng kinh là giảng để cho quý vị hiểu, chứ không phải để mà quý vị thấy là thầy hiểu nhiều. Cái giảng kinh nó hay chỗ đó, nó khác biệt ở chỗ đó. Mình giảng để giúp người ta hiểu, chứ không phải giảng để cho người ta thấy mình hiểu nhiều. Cái đó là cái sai lầm. Cái dân mà cái chân trí thức ta muốn giảng để ta biên sách một cái sách về kỳ cộm như vậy, để cho quý vị thấy người ta biết rất là nhiều. Không có đâu. You see the intellectuals, the academians, they would elaborate extensively so that they have a thick explanation, a thick book that shows you that the depth of your knowledge. It's never my intention to do that. My intention, for example, when we explained the verse or sutra, it came up to around close to 700 pages. It's because people ask me too many questions, so I have to answer them. Not because I have to show that to produce a thick sutra explanation. That doesn't interest me.
Nhưng mà mình giảng cái kinh Địa Tạng vậy đó, mình bỏ ra 2-3 năm trời giảng kinh Địa Tạng, cuối cùng á khoảng chừng gần 700 trang. Cái chú thích á, gần 700 trang luôn. Dày cộm rồi. Mà dày như vậy là tại vì lúc giảng kinh đó, có người ta hỏi thầy mới trả lời, thầy mới giảng nghĩa, chứ đâu phải mình giảng nên mình muốn sẽ giảng cho dày cộm nó để người ta phục mình. Ôi không, thầy nó hiểu nhiều ghê, kinh Địa Tạng chắc hiểu nhiều lắm mới như dày như vậy. Không có đâu. Nếu không ai hỏi cái kinh Địa Tạng nó mỏng lét nó cũng chừng nó thôi. Tùy trình độ với người hỏi, mình sẽ giảng theo cái trình độ đó. Yes. Yes, it's absolutely okay. Yeah, it's okay to read Agama. It's not a problem. Those are good. Those are good. Remember the authors. That's more important. And the sources. It's not, you see, for you beginners, you're keen on understanding, and I caution you against that. As a beginner, you should be hearing the true principles, whether it's in Vietnamese or English or Chinese or Korean, it doesn't matter. As long as the true principles, it's perfectly okay to hear it, even if you don't understand it. Even when we lecture, we translate the Vietnamese and Chinese and so on. Okay, you think it's a waste of time? No, it isn't. Actually, you are reiterating that. You are re-entering that information in a different language, in your psyche, in your consciousness. So in the future lives, when you happen to be born as a beautiful Vietnamese, you hear it and say, oh, yeah, I heard this before. You hear? What's so funny about it? Thằng này kể cho giảng cho họ nghe, cái biết không? Đừng có tưởng là mình ngồi đây mình giảng, xong mình giảng tiếng Việt, xong mình dịch ra tiếng Anh, xong mình dịch ra tiếng Tàu. Ok, như vậy là phí thì giờ quý vị đâu, không có đâu. Mỗi lần mình nghe giảng như vậy, nghe dịch như vậy là quý vị nghe lại thêm một lần nữa, nghe lại cái chân lý thêm một lần nữa trong một cái ngôn ngữ mình không có hiểu, không sao hết đó. Nó vẫn thâu nhập vào cái thức mình như thường. Rồi kiếp sau khi bị sinh làm người Đại Hàn chẳng hạn, nghe một cái là bụp, hiểu ngay lập tức, không có ngần ngại gì hết á, hiểu không? Không bao giờ phí thì giờ mình hết á. Cái chân lý mình nghe không bao giờ phí thì giờ hết. Let me reiterate, when you hear the true principles, even if you don't understand it, it doesn't matter. It doesn't matter at all. It's there already. Isn't it beautiful? So it's not that important for you to understand right now. Even if you understand, your understanding is so limited. It doesn't matter. It doesn't matter how much you understand. Right? There's so much I need to explain to you, but I can't yet because you're so dense. There's nothing I can do. I have to wait. Text says, why is he looking at me? I wasn't looking at you. I was looking at... Yes, you. You understand? It doesn't matter you understand or not. I don't care you understand. I will care so much more. You hear the principles. In Chinese, in Vietnamese. Doesn't matter. Just hear it. Listen to it. And say, that's a waste of my time again. I came here, I hear only 1/3. I understand 1/3 of what I heard. And why do I keep on coming here year after year after year? Because it's good for you. It's the principles that you're hearing. No junk. I can't care less about your understanding. Your understanding is so limited. It's not important. I have to make you hear first. Then before I can do the next things. Thành ra đừng có nhiều người nói là tôi tới đây tôi nghe ông thầy ông giảng là 5 năm trời nè, giảng tiếng Việt, xong rồi giảng tiếng Anh, tôi nghe tiếng Anh tôi hiểu được 1/3 cái thời giờ mà tôi bỏ thì giờ tới đây nghe thôi. Trời đất ơi, tại mà không biết tại sao tôi cứ bỏ thì giờ tôi mới tới nghe, một tuần tới nghe được hiểu 1/3 của thì giờ tôi bỏ lãng phí thì giờ tôi. Thầy nói thế nó đâu có cái chuyện như vậy. Nghe không hiểu là chuyện rất là tốt. Tại quý vị đang nghe cái chân lý, không cần phải hiểu cái chân lý. Quý vị hiểu được cái chân lý nữa, quý vị cũng hiểu được bao nhiêu hết á. Nó không quan trọng, cái hiểu nó không quan trọng.
Cái gì phải nghe trước cái đã. Xong rồi ông thầy này mới giúp quý vị thấy được. After you hear the true principle, then my job is that I help you see the true principles. You can't see it for yourself. I have to guide you how to see it. Make sense? Sau khi nghe rồi, quý vị nghe rồi thì ông thầy nữa mới sử dọn đường cho quý vị để quý vị bắt đầu thấy. What does it say here? Understand. Is it on the screen yet, or is still not working? It's not working. Okay, I'm on strike. I'm if you're not cooperating, I'm not working anymore. Okay. Cái thấy đó. I forgot what I wanted to say. I just said in English. I don't know. I don't know. I just said in English, and I don't know how to translate in Vietnamese either. Mới nói tiếng Việt tiếng Anh xong thầy quên phức rồi. Mới nói gì? Khi nghe cái thấy đó là phải cái đó là cái nếu như quý vị mà bỏ thì giờ tới mà nghe thì ông thầy này phải bỏ thì giờ để giúp quý vị thấy được cái đang nghe, mới không phí thì giờ của quý vị. Okay, so and after you see, then after you see the true principles, then you must attain it. Thì sau khi quý vị nghe được cái chân lý rồi đó, thì quý vị phải chứng đó, phải đắc đó. What does it mean to attain? Cái chứng này á là trong mỗi giây đó là mình đang sống trong cái chân lý đó. Attain here is meaning you actually live it every single moment. Meaning when you see the truth, then you no longer make mistakes. That's attainment. It's a funny use of the word, but okay, that's what you mean by it. I'm not laughing. I'm not laughing. That's how the Buddhas use it. It's not my fault. Okay. Cái chứng này á, cái chứng này á là quý vị khi mà thấy rồi đó thì sống trong cái sự thật đó, chứ không còn cái lỗi lầm nữa. Nếu như mà quý vị sống mà vẫn còn làm lỗi lầm, mặc dù quý vị thấy rồi nhưng đều vẫn chưa chứng được cái đó, thành vẫn còn làm lỗi như thế. Nghe rõ không? If you see the principles, but you still make mistakes, then you have not attained the principle yet, haven't certified the principles yet. Okay? So you must be talking about attaining the principle. Yes. That must be what's attained. Yes, attaining the principles. Okay. Even though it's not on the slide. Yes. Sorry about the lack of slides. So, what is the point? The slide's there now, but it's not. A slide. It doesn't say attain. It doesn't say principle. Oh, okay. Now, as long as you can see the slides, it's better. Okay. Next time we have to turn it on for like an hour. It takes about half an hour to warm up. Yeah. Takes about 50 minutes. 50 minutes to warm up. The remote control, the wireless control takes about half an hour. An hour, even though we warmed up the room already for an hour. It's kind of interesting. There is a big gap between seeing and attaining. Giữa cái thấy với là cái chứng đó, nó khác biệt rất là lớn, rất là xa vời. Okay, and what happens is that
another. Okay, let me finish this slide, and then I'll explain to you another point, very important point. So the ancient also says that if you have not attained, then you have mercy. Thành cái vị cổ nhân nó mới nói nhắc lại, nếu cái gì mà chưa chứng thì phải thấy cái đã, mà chưa thấy phải nghe. If you haven't seen yet, you must hear. Any questions about this? It's very important. Ask yourself. You see, this ancient teaching is very, very accurate, very practical. Cái vị cổ nhân này đó, cái vị thánh nhân này đó, giảng rất có ý nghĩa. Ai nói đó, cái vị mà chưa chứng được thì phải thấy, mà cái vị mà chưa thấy thì phải nghe. It's very practical. Where are you? You ask yourself, where are you? Mình tự hỏi là mình đang ở chỗ nào? See, it goes back again to the starting point. I bet that most of you have not, if not all, you must have not seen. Thầy nghĩ là đa số quý vị đã chưa thấy được đâu. Am I correct? Anyone seen it yet? Giơ tay thầy coi. Anyone seen it? Seen the principles? What principle are you talking about? The true principles that I have been talking about the last 5-6 years. You've been coming to the temple. I've been talking about true principles only. The one true principle. What is it? All the true principles. I mean, it's all the true principles. I've Yes. seen a lot of them. I've seen a lot of them. We're talking about all the true principles. Of course I haven't seen them all. The one thing you must be able to see is yourself is empty. All those point to that point first. All those funnel to the first funnel is a no self. Hôm nay cũng hỏi vậy, thầy hỏi cái vị là cái vị tới đây học với thầy là 7 năm trời rồi, thấy được chưa? Thấy cái gì? Thì hỏi thấy những cái chân lý gì? Thế tôi thấy nhiều chân lý. Ông thấy nhiều chân lý, nhưng để cuối cùng những chân lý đó nó phải qua một cái phễu đầu tiên hết đó, là cái phễu vô ngã. Tất cả cái vị nghe nó phải chĩa về cái vô ngã đó, không cách nào chạy ra ngoài cái vô ngã ra được hết. Have you seen the no self? Yes. See it. I haven't attained it, so I've seen it. I wouldn't be here if I was looking. Anyone else seen it besides text? Okay, I rest my case. Text is spare. Now he can become enlightened. Yeah, but I haven't attained it. I've just seen it. Sitting on the board. I've seen it. I've seen it. You haven't. You haven't seen it yet. Okay. It's not that easy to see it. So, the Buddhism, all these principles has various funnels. The thing we teach you has various funnels. You need to see those funnels. That's what it's talking about. Okay? The very first biggest funnel you all have is no self. Have you seen the no self? No, you haven't. Yes? Do these relate to levels of attainment? Like, is seeing the first stage of Arhat and realizing the fourth stage, or something? Yeah. Along those lines. Yeah. This is why it's left vague on purpose. So, to see and to attain is a little different, right? Yes. To see is at a glance, like To see is that you yourself understand it. You yourself embody this principle. That's why whatever you see, it reflects this principle. Does it make sense? And what's the difference? what's the difference between to see and to attain? Attain is constant. Oh,
Seeing is that you see it sometimes, and sometimes you don't see it. Well, that's what I said. So, Attaining is something, as I said, I haven't attained it. But you haven't seen yourself as empty yet. I assure you of that. Because once you see yourself as empty, there's a change in you. I recognize right away. You cannot fool me. The people who claim they see themselves as empty, they come and see me, I take one first look and say, no, you're not. It's different. When you see yourself as empty, it's a big difference. Then see yourself empty. Yes. so you, on the website, you said that if somebody is in the second or third dhyana, Yes. where they're in certain stage, they're very calm and peaceful, but they can also get angry because they are in the kind of samadhi state. So does that mean they only see what they haven't attained the whole? That's right. They haven't attained the second dhyana. So that's like just to see, Yes. but not attained. But they have not attained it yet. So you They're not there all the time. That's the difference between us and, let's say, the dwellers of the second dhyana heavens. We are here, we see the second dhyana state. But we have not attained it yet because we're still in desire realm. Whereas the heaven dwellers on second dhyana, they have seen the second dhyana state because they're there, okay? And they attained it because they're there. So they always see have that vision where we don't. Because every now and then we are a different spot, and someone comes to us and with obstructions come to us and that obstruct us from seeing the proper things. But the nature of our seeing is incomplete. So as you practice, you go to second to third and fourth, you get the time more longer than before. You get the time longer and deeper. Yeah, all those things. Yeah, naturally, yeah. Sometimes shorter, it doesn't matter, the time doesn't matter. It's to be able to see. So with the third dhyana, for example, you are able to see it for 2 minutes. That's in a samadhi, that you are in that state. You are able to see for 2 minutes, and you see for 2 minutes. That's all you can see. And you exit, you don't see it anymore. So that's not attained. It's not attained. Attain is when you go there to that realm and stay there. Yes. So does that Level of attaining, say, third dhyana, ever happen in this realm, or only if you're actually born into that realm? You can go there and stay there until you die. I mean, you can be in the desire realm, but you can attain the third dhyana so that you never leave it. Yeah. But what for? What's so great about third dhyana? It's a waste of time. Why would you want to attain third dhyana? You want to attain the true principles, not just the low-level principles. So that's what. What's the point in what he's saying? Why don't we, since third dhyana is better than where we are right now, why don't we go there and attain it? I said, why would you want to attain it? You go there and you attain it, you miss the chance of attaining more. So attaining means you're stuck at that level, you can't get anywhere else. Only if you can use stuck, only if it's not desirable. It's very nice to be able to attain the fourth stage arhatship. Nothing stuck about that. Okay? Cái nghe với cái chứng là sao? Nó khác nhau chỗ nào? Cái thấy và cái chứng nó khác nhau chỗ nào? Cái thấy là mình chỉ thấy tạm thời thôi. Chẳng như mình ở cái dục giới này, mình tu được, mình tu thiền được, mình đạt được cái tam thiền,
thì mình thấy được cái cảnh giới của tam thiền khi mình nhập định. Cái vị nhập định ngồi mà đông tâm mà nó trống đó là quý vị nhập cái định đó. Trong cái định đó quý vị thấy được cái cảnh giới đó, thấy người ta ra sao, người ta nhà ta ở ra sao này nọ. Cái đó là cái cảnh giới của nhị thiền và tam thiền. Ok? Đó là thấy được. Đó là mới thấy rồi. Điều mình chưa chứng. Tại sao như vậy? Tại khi mà cái định mình nó hết rồi thì mình tuột xuống lại thì không thể gọi là chứng được. Cái chứng là người ta đứng ở đó luôn, tao không có tuột nữa, không gọi là cái chứng. Thì người ta mới hỏi là tại sao như vậy, tại sao mình ở đây mình lên mình chứng cái tam thiền rồi mình chạy xuống đây làm cái gì nữa? Thầy hỏi quý vị lên chứng tam thiền để làm cái gì? Có lợi gì ở đó? Tôi chân thật tôi ở dưới này, tôi không chứng cái tam thiền mà tôi tiếp tục tôi tu để tôi chứng được cái tứ thiền, ngũ thiền, ngũ định, lục định, thất định, bát định này nọ. Có lợi tôi hơn nhé. Chứng làm cái gì? Tôi chỉ chứng cái chân lý thôi, chứ còn tôi chứng mấy cái đồ mà tiểu chân lý chứng làm cái gì? Okay? Khác biệt cho nó. Okay, any other questions? So, remember, if you have not attained, then you have to see. Thành cái vị lúc mà tu đó, mà chưa chứng là phải thấy, mà chưa thấy thì phải nghe. And you have not seen yet, you have to hear the true principles. Phải nghe cái chân lý, chứ không phải chỉ nghe thôi. Nghe rõ không? Nghe làm cái gì? Nghe tầm bậy tầm bạ làm cái gì? I'm asking you, why would you want to go and listen to all kinds of junk and garbage? It means a waste of time. Nghe tầm bậy là càng ngày càng đi càng lọt, càng dễ lọt hố mà không biết. Cứ nghe tầm bậy tầm bạ thành rủ nhau mà nó mình cứ niệm Phật đi, mình sẽ bản sanh Tây Phương Cực Lạc. Cái đó là nghe tầm bậy đó. Thế mà rủ nhau đi tầm bậy luôn. All right. Any questions? And then there's another ancient, another patriarch who says something is very insulting. And I didn't dare put it here, but I will explain to you verbally because it's safer. Maybe my English is no good, so it's a language barrier problem. And then another patriarch says, it is a crime for a teacher to teach before he sees. Xong có một cái vị tổ sư khác dạy mà thầy không dám biên ra, đấy tại thầy sợ biên ra người ta sẽ chửi thầy, sẽ mắng nhiếc thầy. Bị mắng nhiếc đủ rồi, không cần bị mắng nhiếc thêm nữa. Nói rằng vị tổ sư nói rằng đó là một cái tội lỗi rất là lớn khi một cái vị thầy chưa thấy mà đã đi dạy, không thấy mà dạy, tội lớn lắm. Is it clear? If you don't see yet, you shouldn't teach. Không thấy được á thì không nên dạy. You're misleading people all the way to the house. Hi. Bác con bác đây. All the way down to the house with you. Mình dẫn con cháu mình á, học trò của mình, đệ tử của mình á, đi lạc đường xuống địa ngục với mình. Thì dạy làm cái gì? Mình không thấy mà dạy làm cái gì? You can't see. Why are you teaching? Please tell me that. Money? Vì không thấy mà quý vị dạy để làm cái gì? Hả? Quả Ngân? Dạy để làm tiền hả? Không thấy được cái chân lý mà đi dạy làm cái gì? Yeah, that's not actually teaching. It's misleading. Misleading, right? It's misleading, so it's not teaching at all. Spouting off about stuff you read, can't see it. Don't see the reality behind it. It's ridiculous.
You see, the point here that Asian says, his patriarch says, is that he's not saying you must attain. He says, no, there's no need to attain before you can teach. But before you teach, you must see. It's very clear. At least you're describing the truth. You're not describing your imaginations. Tại sao cái vị tổ sư này nói đó là trước khi mà cái vị tổ sư này nói là quý vị không cần phải chứng mới có thể dạy, mà quý vị phải thấy mới có thể dạy trước. Tại sao? Tại vì lúc quý vị thấy được rồi thì quý vị không còn tưởng tượng nữa, không còn mô tả cái sự sai lầm nữa. Còn mà chưa thấy á, cứ tưởng tượng không à, đọc sách xong tưởng tượng không à, rồi dẫn tới đi lạc đường hết một lũ với nhau, lọt xuống địa ngục một lũ với nhau. Any questions or comments? Okay, 438. 438. Back to the Sutra text. And why Subhuti, the foremost paramita, is spoken by the Tathagata as no foremost paramita. Therefore, it is called the foremost paramita. 何以故？须菩提，如来说第一波罗蜜，即非第一波罗蜜，是名第一波罗蜜。Tại vì sao? Thu Bồ Đề Như Lai thuyết đệ nhất ba la mật chẳng phải đệ nhất ba la mật, nên gọi là đệ nhất ba la mật. Paramitas are the mother source of all Buddhas. Cái ba la mật là cái pháp mà nó đẻ ra tất cả chư Phật mười phương. And therefore, infants should not be born. When you cultivate, should not be far from it. Just like infants should not stray far away from the mother. Vì vậy, cũng giống như con cái, con nít vậy, không nên rời cha mẹ quá xa, mất cái sự an toàn. Thành cái người tu hành cũng vậy, phải không nên rời xa quá cái ba la mật. Vì không có cái pháp môn nào mà cao hơn cái pháp môn ba la mật hết. Because there's no Dharma door that's higher than a Paramita Dharma door. Okay. And why should we settle for less? Tại sao mình phải tu cái pháp mà nó yếu hơn làm cái gì, soàn hơn làm cái gì? I'm asking this to all of you. If you cultivate, why settle for anything less? Nếu quý vị bỏ thời giờ mà tu hành, tại sao phải chấp nhận cái pháp mà nó chưa phải là cái pháp tốt nhất cho mình? Why should you? Yes. What does verse mean? What? The verse what? The verse? The verse. A verse is just some poems, right? Verse 4. Yeah, just Set of lines, 4 lines. yeah, just lines of sutra. You hear more about it as you will continue. Yeah, this is Gatha. This is a Sanskrit for the Sanskrit poetry, which is formed like in structures of 4 lines. So it's called Gatha. 4 line Gatha. Verse is a line. Okay, so basically it's like you can read, because this is translated from Sanskrit. So they translated the original Sanskrit Gatha into Chinese, and then into English eventually, for us to see. So I think you read a 4-line gatha, don't you? yeah, 4-line Gatha. So it's the same when you are saying Tathagata. It's the same. Tathagata is a Sanskrit name for the Buddha. Or you can go for 4 verse 4 line 4 verse of 4 line Gatha. You can go for the entire sutra, Paramita Sutra,
Vajra Sutra, or you're going to go for the entire Prajna division. Okay? You can do whatever you want. You can pick whatever from this particular teaching, what you want to concentrate on teaching, concentrate on learning, on penetrating, on attaining. Yeah, you change the word verse to line, because that's incorrect. Four verse, yes. Line, 4 verse gatha. 4 verse, 4 line. It's the hardest trying. The verse and the line are not the same thing. What's the difference? Please teach me. What's the difference between a verse and a line? Okay, you take a line of a song, it's one line. Yes. The verse is the set of lines that go together in a section of the song. I see. Okay. Well, it's the same thing I noticed in the sutras. There are the gathas, the verses. They're composed of several lines. Usually it's 4 words. Okay? There you go. Thank you. Happy? Yeah. Okay, as long as you're happy. I'm not fighting. Because I've seen no ego. Yes. The hardest Sutra and Vajra Sutra is the same. You get it? Do you get it? I just taught you. You cannot see the ego unless you fight. You don't fight anymore. You understand? Oh, he's still thinking, but he's still fighting. Yes? The hardest Sutra and Vajra Sutra, are they from the same, bigger... Yes, it's a frame prajna division. Because I see a lot of similarities. Yes, same teachings. Okay? It's different sectors. Yeah. And there are many paramitas, and here he says the foremost paramita here is symbolize them all. Actually, one Buddha Dharma vehicle, if you will. Okay, so don't be stuck by the words. Paramita is just like you study something to completion. You accomplish it. You attain it. Okay? Paramita is the goal we are going to. Yeah, paramita is something you can attain. You can accomplish. Okay? Cái pháp môn mà kim cang này nó tối thượng. Nó có thể có sao mình học pháp thấp hơn làm cái gì? Mình có thể học trong cái pháp kim cang này thì có thể học hết tất cả một cái bộ bát nhã là 600 cuốn bộ bát nhã. Để đọc từ đầu chí cuối. Hoặc là học cái kinh Kim Cang này, hoặc là kinh Tâm Kinh, học một cái câu kệ, học cái nào cũng được hết đó, mình chọn cái nào cũng được hết đó. Bất cứ học cái nào, cuối cùng quý vị học một cái thôi, từ từ sẽ thâm nhập được cái ý của cái bộ kinh Bát Nhã này, nó dễ sợ như vậy đó. The point I failed to make earlier is that if you pick anything, you can pick like the entire Prajna division, you can pick one sutra, or you can pick a four line gatha. You concentrate on cultivating it. Eventually, you will penetrate the entire division. That's a beautiful thing about it. Okay? Because one four-line gatha contains all the principles of this Prajna division, believe it or not. Quý vị không ngờ rằng một cái câu, 4 câu kệ nữa, cú kệ này nữa, là trong cái kinh Kim Cang này, nó vỏn vẹn 4 câu thôi, nó có tất cả những cái giáo lý của cái bộ kinh Bát Nhã này luôn, thâm sâu Ấn Độ như vậy. Yes. Okay, so let's take those 4 lines. All Buddhas are born from an infant should not stray too far from mother, meaning from their mothers. No other dharma do higher, less or less. Can we penetrate the whole thing from just those 4 lines? No, these are not the 4 lines. The 4 lines will be mentioned a little bit later. Oh, those lines. There are plenty of 4 lines verses, 4 line gathas. That's not the 4 lines. Okay, there are plenty of 4 line gathas that are enumerated throughout the Prajna division. okay. That's what it's referring to. And those 4 lines gathas are very, very special because it's extremely profound. It's more difficult.
Yeah, there's many 4 lines. You will be hearing more later on in the rest of the sutra. Okay? Sure. So this is like an advertisement for the rest of the sutra. 4 câu kệ này là trong cái bộ bát nhã này nó có rất nhiều 4 câu kệ, mà mỗi câu kệ nó rất đặc biệt, nó chứa những cái giáo lý rất là thâm sâu về cái kinh, về cái bộ bát nhã này. Quý vị chỉ cần chọn bất cứ một trong 4 câu kệ nào đó mà mình sẽ từ từ mình sẽ khám phá sau này, phần sau của cái bộ kinh này, thì quý vị sẽ thông đạt được cái giáo lý của bát nhã luôn này. Dễ sợ như vậy. So far so good. I love to hear it because I don't. Đúng kệ trong cái bộ kim cang, cái bộ bát nhã này đó, thì kim cang này nó còn nêu ra nhiều câu kệ lắm. I love to hear it because, you know, basically as I get older, my memory is not that good, so I'd rather concentrate on 4-line gathas and open my wisdom. Then you rely on the power of the 4-line gathas that the Buddha created to. Oh, you'll be hearing about it down further on. Okay, don't worry. You mention the major ones for you to study. Okay? You don't have to study them all. Just pick one and keep on memorizing and reciting it over and over and over again. Contemplate it. Eventually you get it. Okay? So far so good? Yes? All right. The 4 most paramita is spoken of by the Tathagata as no 4 most paramita. Therefore, it's called 4 most paramita. That's what the sutra text says. Kinh điển nói rõ ràng lắm, nêu ra như vậy đó. Như là yes. I was reading the Agama and then he said because the old Ahad attained it, that's why he's called Buddha. So Buddha is actually a general word before, like in Sanskrit. Yes. So it's like God in Sanskrit. It's not like God. It is Buddha means an awakened one, the enlightened one. God is simply a God being of a different realm. They're very different beings. So he's called Buddha and Tathagata is Kami. Yeah, all those various titles that they gave to him to recognize his status, his special status, and supreme wisdom. Yes. Shakyamuni is the name of a transformation Buddha, yes. It's different from the titles. It's a name. It's a name, yes. Foremost, 442. Foremost paramita. Meaning that it contains the perfect principles of the middle way from the perspective of the common truth. Thì đệ nhất ba la mật đang nói về, nó mô tả là cái pháp này nó chứa đựng cái giáo lý của cái trung đạo mà theo cái quan điểm của cái tục đế đó. From the actual point of the actual truth, there's no foremost paramita. Nhưng về cái phương diện của cái chân đế đó thì nó không có cái nào gọi tên là đệ nhất ba la mật hết. Because from that perspective, there's absolutely nothing, not even a foremost paramita. Tại vì theo cái chân đế đó thì không có, cái chân đế là cái không, thành ra không có cái gì hết thì làm sao có gì gọi là đệ nhất ba la mật được. Absolutely nothing, because that actual truth is that there's nothing whatsoever. Okay? Therefore it's called the foremost paramita. Bởi vậy mới gọi là đệ nhất ba la mật.
This is the combination of both the common truth and actual truth. That's called the middle way. Thì cái này là về cái phương diện của trung đạo. Nó vừa bao gồm cả cái chân đế và cái tục đế luôn, mới gọi là trung đạo. So far so good. That's all you need to know. Don't try to understand too much. Mình không cần hiểu nhiều, chỉ nhớ đủ rồi. And this is what used to bother me so much when I read the Vajra Sutra, because I tried to understand this. There's no way for me to understand it. Lúc mà thầy đọc kinh Kim Cang này cách đây lâu rồi, đọc kinh Kim Cang này thầy rất khó chịu, tại vì nó lui nó quay, nó quay nó lui nó tới, nó hồi mà không nói gì hết á. Thành ra thầy cuối cùng thầy bực mình, thầy nói là nói dạng kinh gì kỳ quá, không cách nào hiểu được hết á. Thành cuối cùng thầy bỏ cuộc. Thầy chấp nhận nó là mình hiểu không được. Tại sao ngày hôm nay thầy nhắc lại cái việc để làm gì? Then why am I repeating that the same thing to you? Do you understand it now? Yes, I do. I don't. You see, that's precisely my point. Even if you don't understand it, but this is the true principles. Therefore, you must hear it. Thành ra ông này ông hỏi vậy chứ thầy này thầy hiểu chưa? Thầy nói ngày nay thầy hiểu rồi. Bởi vì thầy mới cố ý thầy nhắc lại những cái lời này, mặc dù quý vị không có hiểu được, như là quý vị phải nghe trước cái đã, nghe rồi từ từ sẽ hiểu. Okay? So far so good. See again, it goes back to my earlier point I made earlier. Your understanding is not that important right now. I'd rather you concentrate on understanding the big picture, not the small things that you prize yourself so much on being so smart about. Those are the small things that are insignificant. This is the big picture you need to understand. So the challenge is how to bring you there. The challenge is not for you to feel good about yourself and see how smart you are and how much you know. The main thing is to help you understand this principle. That is worth it. Does it make sense? Why settle for less? Why settle for less? That's precisely my point I made earlier. Don't settle for less. Don't settle for the small things. Okay? Disappears again? Okay. Well, maybe time is up. How about now? Okay. Slide 443. I can't help it. It's not my province. Oh, this is a good one. I don't know. Maybe we skip it because you can't see it. It's hard to understand. That's why. How about now? So 442. Sound 442. At 442? Yeah. Oh no, I'm at 443. Oh, it's coming. Hit it up again. Don't you know? 443? Not yet. No. It's coming. Oh yeah, It was there now. it's blinking. It's blinking. It's blinking. Maybe the weather makes a difference. You send no signal. Maybe the line is mistake. It doesn't want to come up. Oh, there you are. Read it too. Yesterday is Yeah, read it. Okay. Đọc lại lên, sắp hết rồi. it's on. Is it on now? Okay. Well, why don't we take a break while it warms up? Yes. You talked about the foremost paramita. The first level you referred to the perfect principle of the middle way, and then the third level you also referred to the perspective of the perfect truth
or the middle way? No. Everything is there. The sentence, you're not reading it properly. That's all. It's okay. You don't want to. There's no way for you to understand it now. It's okay. Just leave it alone. It's all there. There's nothing wrong with it. These are very precise terminologies that I can't explain to you yet. Hỏi từng chữ, chữ này có đúng, chữ này có sai. Tôi nói tất cả chữ trong đó, trong cái tấm nó đều đúng hết. Tại ông chưa hiểu thôi. Cứ để đó không sao đâu, không cần hiểu, bây giờ chưa cần hiểu. Okay, any other questions? I like the last line on that. Master Lin Ji, he is the founder of our Chan School. Ngài Lâm Tế là cái vị sáng lập thiền sư, sáng lập ra cái dòng Lâm Tế của mình tu. À không, cái người kia là cái người quy ngưỡng, không phải là Lâm Tế. I just point out to all of you in Vietnamese that Vô Yin is from the Wei Yang lineage from Master Hsuan Hoa. I'm from the Lin Ji lineage from there. So she's not. So I don't expect her to understand this. Anh chắc là Quảng Ngân hiểu không được cái này đâu. Tại cái này của dòng Lâm Tế, con biết không? The advantage I have over the Go generation is I have two lineages I can draw on for teachings as well as for teaching approaches. Cái khác biệt của thầy với cái dòng quả của quý vị đó là thầy có hai cái dòng máu luôn, cái dòng máu quy ngưỡng và có dòng máu của Lâm Tế luôn nè. Lúc cần phải học Lâm Tế, lúc cần học quy ngưỡng, cái phương pháp học với phương pháp dạy nó khác nhau nè. Để có được hai cái dòng máu để mà hưởng, cái duyên nó khác. Thành ra bên cái nhóm quả thì họ chỉ ôm vào cái dòng quy ngưỡng, tại đó họ trung thành với thầy của họ. Thầy phải trung thành với thầy của thầy, bằng thầy có dòng máu Lâm Tế ở trong nè, thầy phải bỏ thì giờ đi học cái nghiên cứu dòng Lâm Tế. So see, the Master Hsuan Hoa disciples are from the Wei Yang lineage, therefore they need to be loyal to their lineage. Okay, I also have another lineage from a Vietnamese master, the Lin Ji lineage, which is also Chinese, and so I draw upon two lineages for my study and for my teachings. Okay? It's a slightly different approach. Nó khác, bắt đầu nó khác rồi. Okay, that's why I cannot afford to be like my colleagues at the Master Hsuan Hoa disciples, where they hang on to his teaching and they elaborate extensively on his teachings. I have more teachers, masters I could elaborate on. Okay. Ngược lại, cái dòng mà bên ngài Tiến Hóa, đệ tử ngài Tiến Hóa thì họ ôm vào cái truyền thống đó, họ ôm vào cái gia tài đó để họ giảng nghĩa cái gia tài đó. Còn thầy chọn cái gia tài đó, gì hiểu được thì chọn gia tài đó, xong chọn thêm cái gia tài của Lâm Tế khác nữa, để mà thâm nhập cái Phật pháp về một cái phương diện khác. Okay, and the founder of the Lin Ji Chan's house says, when I teach, I have no doctrine to give to people. Khi mà tôi dạy đó, tôi không có một cái lý nào, giáo lý nào mà cho ai hết á. All I do is I just cure ailments and unlock fetters. Cách mà tôi dạy là tôi chữa bệnh và mở những cái cổng, những cái duyên cổng lại của người ta thôi. Yes. Is the reason that we cure ourselves by meditation because I thought that maybe we are, every single second we are dying. Slowly little by little because we think too much and it's damaging to our body. So if you meditate, you know that kind of thoughts, it's automatic.
So is there a question? Is there a question? Is it right? Yes, it's along the right path. Yes. When we meditate, we're curing our own ailments and unlocking our own fetters. Khi quý vị mà tu, thì quý vị đang tự chữa bệnh và đang gỡ những cái gông xiềng của mình. So if you don't meditate, you don't cultivate, then you are not curing yourself, and you're not unlocking your own problems. So actually, when we say cure is just we are already person, and if we don't do all these wrong things, we are not supposed to have the past. We just don't know that, and we just call it cure. That you just stop doing bad things to yourself. I come to that. Thành ra cái mà khi mà quý vị tu hành đó, tu luyện đó, thì quý vị đang tự chữa bệnh và đang tự mở cái gông xiềng của mình. Okay. How do you know that you are curing yourself and unlocking your own fetters? Làm sao quý vị biết được là quý vị đang tự chữa bệnh và đang tự mở cái gông xiềng? Because you know you're getting healthier. Tại vì quý vị thấy mình khỏe hơn. Don't confuse getting tired with getting healthier. Đừng có tưởng lầm cái mệt, hiểu lầm về cái mệt với là cái khỏe mạnh. Cái mệt là cơ thể nó mệt tạm thời, tại vì nó đang chữa bệnh, đang bị nóng, đang bị mệt. You're temporarily tired during the Chan Chi because your body is healing itself. So it's tired from its healing activities. Thành nó mệt đó là tại vì cái cơ thể nó đang tự chữa, thành nó đang bị mệt. After the tiredness, you feel better, you feel healthier. Sau cái mệt đó mình sẽ khỏe lại, mà mình sẽ khỏe mạnh hơn. Okay, is it clear? And that is the case of all the people who cultivate. Tất cả người tu đều cũng làm như vậy. There's nothing new about it. We all know that. Okay, so far so good. So stop complaining about your legs hurting. Thành đừng có ngồi với than với thầy. Thầy chân con đau quá, lưng con nó đau quá, vai con nó đau quá. Please stop complaining to me about your leg hurts, about your waist hurts, about your shoulder hurts. So do I. I have no sympathy for you whatsoever. Thầy cũng vậy. Cái lưng thầy nó cũng đau, cái vai thầy nó cũng đau. Thấy thầy ngồi khom khom không? Mệt mỏi dễ sợ lắm. You see how I sit nowadays? My back is hunched because I'm very tired. Thầy cong lưng, ngồi cong lưng tại thầy mệt dễ sợ lắm. Okay? I have no sympathy for you. If you come here for my sympathy, forget it. Thằng khi tới đây mà than nó thầy sao mà khổ dữ vậy? Thầy hoàn toàn thấy không có thương hại gì cái vị trí nào cả hết đó. You don't recognize the good things happening to you. Cái chuyện nó tốt nó xảy ra chứ quý vị không nhận ra được nữa. Còn than phiền cái gì? We getting healthier. Quý vị đang chữa bệnh. So far so good. Okay. You cannot get better unless you hurt. Nên quý vị không thể nào mà lành mạnh hơn, khỏe mạnh hơn, trừ phi quý vị phải mệt, phải đau. Unless you hurt, unless you're tired, there's no other way. You cannot expect to get healthier without hurting, without experiencing pain and suffering through this process. Đây là một cách tu hành mà quý vị không thể nào mà lành mạnh, mà khỏe mạnh hơn,
trừ phi quý vị chịu đựng cái đau và cái khổ. You know what? It takes people years, it took me years before I understood this. Quý vị có biết không? Thầy đã từng gia nhập cái thiền thất là nhiều lần, nhiều năm rồi mà không hiểu được cái chuyện đó. I just like you. I said, oh, this is nonsense. 3 in the morning until midnight. This is nonsense. I'm not doing this. Trước thầy cũng vậy, thấy là chạy. Tại sợ. Vô duyên. Tu từ 3 giờ sáng, 12 giờ đêm, đến 12 giờ đêm làm cái gì? Vô lý dễ sợ lắm. It took me years before I understood its beauty, its superior cultivation. Sau này mới hiểu được. Bây giờ mới hiểu được. So those who appreciate it will slug it out. Thành cái người mà hiểu được cái giá trị của cái này đó, tới mà cứ là cụ trâu vào. Okay? And there aren't many of such individuals. Không bao nhiêu người đâu. It takes many years, many years, several years before you appreciate it. So the first several years, all you can do is come in and do it for a few hours a day. That's it. And you drop out. Mấy năm đầu á, tôi vì tới á, cần rất nhiều năm, mấy năm trời. Mấy năm đầu tới là chịu đựng một vài tiếng đồng hồ là chịu không nổi, bỏ chạy. Năm sau trở lại chịu đựng thêm vài tiếng đồng hồ xong bỏ chạy tiếp. Chịu đựng lâu bởi mấy năm trời rồi mới hiểu được cái giá trị của cái pháp môn này. Okay? However, even if you endure all this pain and suffering, mặc dầu ngược lại hơn nữa, mặc dầu quý vị có thể sẵn sàng chịu đựng cái khổ sở này, cái khó nhọc này, but you still run into obstructions that you yourself cannot resolve. Nhưng đều khả năng ai cũng có hàng, trước sau gì mình cũng vào một cái thế kẹt là mình giải quyết không có nổi. Okay? And that's where Master Lin Jin comes in. He says, I see your ailments, I simply come over and cure them. I see your fetters, I come over and unlock your fetters. That's what I do. That's how I teach. Thì Ngài Lâm Tế Ngài mới nói, tôi thấy quý vị đang bình hoạn, tôi mới tới tôi âm thầm tôi giúp đỡ quý vị chữa cái bệnh của quý vị. Tôi thấy quý vị đang mang cái gông xiềng, quý vị không biết mình đang mang cái gông xiềng, nên tôi đem tới tôi giúp quý vị gỡ tháo cái gông xiềng cho quý vị thôi. Tôi dạy như vậy đó. Ngoài ra tôi không có gì mà dạy cho quý vị hết. Other than that, I have nothing to teach you. Are you cold? This woman has so many problems. Yes. Now, đó là cách dạy Ngài Lâm Tế đó. This is the Lin Ji's tradition. That school. Tụng luôn từ đầu chí cuối cũng được nữa. Question is, can I recite the Vajra Sutra? I says, yes, you absolutely can recite it from cover to cover. When you meditate, that's all you do. You recite cover to cover. Ngồi đó mới đọc từ đầu chí cuối, đọc lại từ đầu chí cuối, đọc lại từ đầu chí cuối, đọc hoài thôi. Ngày nào đó sẽ thâm nhập cái giáo lý này. If you do that, one day you will penetrate its meaning. Don't think, just read. Không được suy nghĩ, chỉ đọc thôi. Đọc từng chữ. Don't think. You stop yourself from thinking. That's the Dharma door. Cái pháp môn như vậy đó. Quý vị đọc kinh từng chữ mà không được suy nghĩ. You don't think about your family. You don't think about the cold.
You don't think about the heat. You don't think about anything. You eat one word at a time and stop your false thinking. Then one day you will penetrate its meaning. Yes. Shifu, I was actually just wondering, because sometimes I'll like recite or read through a sutra during the sitting, and I just was continuing with the Avatamsaka since we started that a little while ago. But is that an appropriate sutra to continue reciting, or is there something else that I should do? Absolutely, you should recite it. It applies to all sutras, by the way. That you do that, you read one character after one character and one word after one word. Then you have this magical effect. Here's the problem with the Avatamsaka Sutra. The Avatamsaka Sutra is translated into English. So if when I read Avatamsaka Sutra, I read it in Chinese, not English. Because Chinese is far better than English. So it has it's much more potent in Chinese than English. So the Dhammadwaya to describe, you read one character after one character refers to Chinese characters. You read in English, translation problems, and the power is not there, but you still get tremendous power from the sutra itself. But that's the best. That's all you have. Okay, it's much better than nothing. But you keep on doing it, and eventually each sutra has its own magic. Okay. Wouldn't that would apply to all sutras, not just Avatamsaka? It applies to all sutras, yes. But it doesn't mean that when you read that way, you get the same results. No, you don't. You get different results. There's different Dharma doors. Avatamsaka Dharma door is different. You navigate through different pathways. This Prajna Dharma door is different. But you eventually will get to the no-dwelling. You can get to the Prajna wisdom. These are different pathways, that's all. Câu hỏi là như vậy là thầy bắt đầu trong chùa bắt đầu cho họ tụng mấy cái kinh Hoa Nghiêm, những ngày tụng kinh Hoa Nghiêm. Thầy tụng Hoa Nghiêm được, nên tụng kinh Hoa Nghiêm rồi ngừng tụng kinh Hoa Nghiêm mà tụng kinh Kim Cang này. Thầy nói con cứ tiếp tục tụng kinh Hoa Nghiêm đi, tại vì cái kinh này cái pháp môn mà thầy mới giảng đó là cái pháp môn nó áp dụng cho tất cả những cái kinh, chứ không phải chỉ trên cái kinh Kim Cang này đâu. Nhưng đều phải hiểu rằng là có hai cái phương diện. Phương diện thứ nhất là nó là người Anh, người Mỹ, thành nó chỉ đọc được cái kinh tiếng Anh thôi. Thầy nói thầy đọc khi thầy dùng cái pháp môn đó, thầy nhấn mạnh là dùng cái chữ Hoa, tại vì cái kinh văn cái văn của tiếng Hoa đó nó rất là nhiệm môn, hay tiếng Anh nhiều, tại tiếng Anh nó dịch nó còn trật nhiều lắm, còn nó còn thiếu sót nhiều lắm. Nó có rất nhiều cái giáo lý trong đó, nhưng còn nó có vài chỗ nó hơi lệch một tí. Nếu mà đọc tiếng Hoa được thì đó là quý báu nhất, là tại vì nó cái lực của cái kinh tiếng Hoa nó mạnh, rất là tuyệt vời. Rồi nhưng đều không sao hết, tại vì nếu mình không có tiếng Hoa mà đọc tiếng Anh mà hiểu tiếng Anh thì cũng tốt, rất là tốt, không sao hết. Chuyện rất là nên làm. Chuyện thứ nhì nữa là một cái kinh đó, nó có cái dùng của cái kinh. Thành ra chẳng hạn như đọc cái kinh Hoa Nghiêm á, thì nó sẽ giúp quý vị đi qua con đường của kinh Hoa Nghiêm để đạt tới cái Phật quả. Còn cái vị tụng cái kinh Bát Nhã đó thì nó cũng đưa tới cái vô sở vô trụ, okay? Trung đạo. Nhưng điều nó qua con đường của cái con đường tên là con đường Bát Nhã, nó khác nhau. Nhưng cuối cùng nó cũng tới cùng một chỗ thôi, cũng tới chỗ tên là cái triêu hệ Bát Nhã, vô song của Đức Phật. Hai kinh đều dẫn cái vị tới đó hết. Thành ra chỉ cần chọn một cái tu là được rồi. So both sutras, all kinds of sutras will bring you there. You just have to pick one and concentrate on that. That's all. Thành tùy cái duyên, chọn được cái nào tu cái đấy. Yes.
Sutra, Bodhidharma Sutra? I think you're referring to the Heart Sutra, not the Vajra Sutra. Vajra Sutra. Heart Sutra. Also, they recite a lot. Huh? They recite this a lot too. Which one? Vajra Sutra. Not the Heart Sutra? Heart Sutra also, but this one as well. They recite this a lot too. Yeah. So the Korean have a strong affinity with the Vajra Sutra, at least your temples that you attended. What happened is that the Vajra Sutra used to be the main transmission lines of the Patriarch Bodhidharma. When he taught Chan, he told people to investigate the Vajra Sutra. And then the Lang Kartava Sutra and so on. So these are some of the main transmission lines of the Chan principles. Vajra Sutra. Yeah, Vajra Sutra, Lankarvata Sutra, whatever. Okay. And later on in my generation, my teacher stresses the 3 major sutras instead of the other sutras. That's what we did. It depends on each generation. My generation, I trust my teachers, therefore I concentrated on the 3 major sutras, Lotus Sutra, Surangama Sutra, and the Avatamsaka Sutra, instead of focusing on the Prajna Sutra. But it doesn't matter. It's just because I trust my teacher, that's all. Because that's his instructions for us, our generation. But each generation is different. If also your affinities might be different. If you may find it more truthful, more useful for you, more fruitful for you to concentrate on the Vajra Sutra because of your heritage, cultural heritage. Doesn't matter. Just concentrate on one. So each country has a different style of emphasis on... No, each teacher. We don't worry about countries. You see, I trust my teacher because he doesn't give instruction like that without reason. He feels that my generation has much better affinity with the 3 sutras than this particular thing. Okay. Another reason for that is because he's preparing us to transmit Mahayana. So our task is much more than you. When the Korean people's task, because your Korean people's task is concentrating on getting enlightened through the Vajra Paramita Sutra. Whereas our generation, our gold generation, our task is, at least as I see it, is to understand the principles of Mahayana and transmit it to the next generation. And the best way to do that is through the 3 major sutras. Very comprehensive view of Mahayana. Câu hỏi là tại sao bên Đại Hàn chúng tôi đó là họ chỉ chuyên môn tụng cái kinh Kim Cang thôi. Để hỏi Kim Cang là kim hay tâm kinh, tâm kinh tụng cũng nhiều, mà rất nhiều cái chùa Đại Hàn đó, họ tụng cái kinh Kim Cang. Tại sao như vậy? Thầy nói là tại một cái nước có cái duyên khác nhau. Mà cái nước không, mà cái thời đại nữa, cái thời đại của thầy đó là thời đại của cái dòng quả đó, thì ngài Thiên Hóa ngài biểu chúng tôi phải nghiên cứu 3 cái kinh nào nghiên cứu cũng được hết. Ngài chọn 3 kinh luôn, là Pháp Hoa, Hoa Nghiêm và Thủ Lăng Nghiêm. He gave us 3 choices to choose from: Surangama Sutra, và Avatamsaka Sutra, or Lotus Sutra, either of the 3. Okay, and thành thầy theo đó, thầy tin tưởng cái lời dạy của ông thầy của thầy. Tại vì người sư phụ mình nó dạy cái pháp như vậy là tại ngài biết đó, nó thuần duyên cho mình hơn, mình theo đó tu cho nó dễ hơn. Okay. Nhưng đều á, rồi cách khác hơn nữa, thầy nghĩ rằng là cái trách nhiệm của cái đời quả của chúng tôi đó là phải hiểu cái pháp giáo lý Đại Thừa để mà truyền lại cho đời sau. Thành ra thầy theo thầy hiểu thì muốn hiểu pháp lý Đại Thừa mà cách rộng lớn hơn thì bằng cách nghiên cứu 3 cái kinh đó cùng một lúc luôn để truyền cho cái đời sau. Không, tùy khả năng mọi người thôi. Nếu cái thời của thầy, thời đời quả của thầy thì có quyền chọn 1 trong 3 cuốn được rồi. Thì đối với thầy chọn luôn cả 3 cuốn luôn. Tại thầy muốn hiểu hết tất cả.
Hôm nay tụng niệm ca. Con câu thứ hai là khi con công nhận như thầy nói nó đúng, tại vì có nhiều khi con không có hiểu, nhưng mà con nghe được qua là con cứ lắng nghe thôi thì nó có cái cảm giác cũng hay lắm. Nên bây giờ nếu con biết đọc tiếng Hoa, đọc người ta âm cái gì, âm bằng chữ Latin rồi không? Ví dụ như có một hàng chữ Hoa, cái hàng kế dưới người ta âm chữ Latin. Bật nó được, sao hết? Không là mình đọc cái bản của Việt Nam mình mà chữ Hán cũng được nữa. Không sao hết. All right. Time is almost up. I have 6 more minutes. Anyone have any questions? Ai có ai thắc mắc hay ý kiến gì nữa không? Are we as happy as clams? Did you have a good birthday today? Yes. Your friend were very nice. Yeah. 2 of them were learning how to meditate. Which ones? The Chinese friend, the son, and the Korean friend who came later and sat next to me. Oh, Emily. They both look like they're already interested before. Yeah, they sit next to you, right? The Chinese is and the other side, what is it? The other guys, they're not sure, too busy. Very good. So you're encouraging your friends to meditate. That's excellent. And that's the thing. That's very, very good. Sun is already a Buddhist, so she wants to take it with her mom. So which temple did she go to? I'm not sure, but she said because she lives so close by from here, she would like to come for some lectures to teach. Yeah, she's most welcome to join us. Absolutely. And ask questions. That's a nice thing about these lectures. You can ask any questions you like. Okay? That's the main thing about our lectures. I encourage people to ask questions because then I can do like Master Lin Chi. I can see where your ailments are and I can see if I can help unlock those fetters. That is why this is on purpose. Thành ra trở lại về cái tấm 443 này là thầy nói là bởi vì khi mà thầy giảng pháp đó, giảng kinh đó, nói pháp đó, thầy cố ý là cứ mở ra câu chuyện đó mà cứ nói bàn qua bàn lại hoài. And my disciple says, Master, you don't get to make the point very quickly. You go round and round about. It's for the precise purpose of shedding light on the nature of the ailment and the nature of your fetters before I can unlock them. And it's a very, very important part of the process because when you are able to open up yourself like that, you're helping a lot of people too, not only yourself. Because believe it or not, your problem is not that peculiar to you. It's common to a lot of people. It's just people don't dare talk about it, that's all. Thành khi mà thầy giảng pháp thì cố ý như vậy đó, đi ngược lại cái truyền thống bên trên Vạn Vật Thành là họ không cho quý vị họ giảng, không cho quý vị hỏi, thì quý vị thầy cho ngược lại, thầy cho phép quý vị hỏi từ đầu chí cuối, hỏi lúc nào cũng được hết đó. Để làm cái gì? Tại vì cái người mà hỏi như vậy đó đang giúp cho đại chúng rất là lớn lao. Tại vì mình đặt câu hỏi như vậy thì mình sẵn sàng mở cái chỗ hở của mình, mở cái chỗ mà sơ khuyết của mình để cho mọi người thấy. Người ta càng nghiền càng hỏi, càng lui càng tới như vậy, cái sơ khuyết càng ngày nó càng rõ, cái bệnh càng ngày nó càng ràng, thì lúc đó mình giải quyết nó dễ hơn. Đó. Thành ra cái phương pháp mình giảng pháp nó khác, nó đi đôi với cái tinh thần của ngài lâm tế nhiều hơn vì vậy nữa. And then this is more consistent with the Lin Chi approach. Yes.
exposure to this temple because I mentioned to her about Saint taking bipolar of the medication and she has the same problem. And she looked very... Which one? Is in Beverly Hills or the one who's coming? No, the curly hair. Huh? The curly hair. Which one? Colombian. Today. Which one is that? The Colombian one, curly. Oh, the dancer. Yeah. Oh, the dancer. Oh, yeah. She's bipolar too? She seems like scared. Well, give her time. We're no threat to her. Are we? Did she enjoy herself today or not? Yeah, she did. The food is good, There's no music, but give it time. It's okay. Don't force it on people. All we can do is offer, make ourselves available and make people become aware of us and let them choose to come when they're ready. Just like this year, last year we had to struggle with a lot of slanders and defamations heaped on me personally and on the temple in general as well. As a result, the temple became deserted. No one even came anymore. Cái này có cái cô bạn tới đây cũng bị cái bệnh như ông thầy, ông chú Sa Di này, thì muốn khuyến khích cô tới để mà học hỏi để tìm cách mà trị nó. Thì thầy nói là mọi người cái duyên nó khác, mình thể nó ép người ta được. Mình chỉ lộ ra người ta thấy, ta thích người ta tới, mình giúp được thì mình giúp, còn giúp được thì mình chịu thôi. Cái đó cái duyên mọi người nó khác. Thành ra như thầy nói, dạng như cái chùa mình cũng vậy. Năm vừa rồi đó, năm ngoái đó, thấy năm ngoái lạ không? Năm ngoái đó là mình bị một cái khủng hoảng rất là lớn lao của cái chùa. Có một cái nhóm người nó đi, nó đồn, nó phỉ báng thầy, nó phỉ báng cái chùa nữa, nó phỉ báng cái pháp mình tu, nó phỉ báng đủ thứ hết đó. Nó bêu xấu, nó nói, nó rất là rêu rao những cái chuyện toàn là không đúng không à. Cả năm trời, thành ra cái chùa nó không có người tới chùa, không có người tới tu nữa, người ta còn chửi, ta còn coi mình như là thú, giả thú vậy đó. What do we do? We don't say anything. Mình không nói gì hết đó. We continue cultivating. We continue to do what we're supposed to be doing. Mình tiếp tục mình tu thôi, mình không cần biết ta nói gì kệ người ta. Okay? And it's the same thing, if people are aware of it, if they believe it, fine. If they don't, eventually see it's not true. Họ tin không tin là cái chuyện của họ. Từ từ họ cái thời gian nó sẽ trả lời cho họ biết thôi. We don't have to worry about, about how they react to it. Your friend is the same thing. We're here. She came, she saw the peace and the calm in the temple. She saw that we're not trying to do anything, but live a humble and simple life. And if one day when she has a need and that we can help cure her ailments and unlock her fetters, we will. If not, she has no need for us. It's okay too. Okay, there's no need to force it upon people. Mình không cần ép ai hết đó, không cần thiết. Mình chỉ làm chuyện mình cần làm thôi. Mình không cần đính chính luôn nữa. We don't even justify ourselves why we do things. Okay? Eventually the truth prevails. Từ từ cái sự thật nó sẽ lộ ra. Mình không cần phải làm gì hết. Kệ họ. If we have few people coming to the temple, I welcome the opportunity. So now we have more chanchis instead of running around and take care of the other things. Mình ít người tới thì mình bỏ tổ chức nhiều cái thiền thất hơn để mình tu, thay vì bỏ thì giờ đi chạy để long nhong ngoài đường. Nó có cái lợi, mỗi cái duyên nó khác nhau, có cái lợi khác nhau. So each condition, each circumstances have their own advantages. There's no need to force the issue. Okay? Just let it happen naturally. Mình cứ thuận duyên thôi, mình không cần biết, không cần thiết. People can tell for themselves.
ai cũng ai cũng thấy mở mắt ra đều thấy rõ ràng đó, đều để họ tự quyết định lấy. Nó cần làm gì hết. We don't need to do anything. She saw it. She saw the atmosphere, the group today was such a pleasant group. We ate and we enjoy ourselves and we're respectful towards each other. Ngày hôm nay đó, cái việc để ý, thầy càng ngày thấy càng thích cái nhóm này, tại vì mình ăn uống vui vẻ với nhau. We enjoy the food together. What's wrong with that? I don't need to put on a facade for you to tell you I'm working on my chanchi, therefore I need not to be enjoying food. Are you kidding me? If food is good, I should enjoy it. Because people labored to cook good food for us. Pháp mình tu nó thoải mái như vậy đó. Mình không cần bày vẽ gì hết, không cần phải nói là mình đang tu thiền thất, mình phải gieo bò, rồi mình phải gồng lên, mình phải nghiêm chỉnh, chứ đâu có chuyện mà ăn uống vui vẻ cho được, đâu có đâu. Nếu như vậy cái pháp tu cái vị nó quá cứng cáp đi. Tại vì biết bao nhiêu người Phật tử người ta phát cái tâm, ta cúng dường, ta phát tâm cúng cái đồ ăn ngon chứ chùa. Rồi xong mình nói không, tôi là không tham mấy cái này đâu. Bộ đối với thầy đó là mình làm bộ làm tịch làm cái gì? Mình thoải mái mình tu. Cái duyên đó là gì đó mà tu theo cái duyên đó. Tu theo duyên. We cultivate according and in accord with conditions, not against conditions. You understand that? There's no pretense here. We don't need to put on pretenses. I don't. Okay? So whatever the circumstances are, we accord with it. Cái chuyện hay nữa là mình thoải mái như vậy, xong rồi mình cái sự kính trọng với nhau nó rất rõ ràng trong bữa ăn buổi trưa ngày hôm nay. Ai nhìn nhau một cách kính trọng, ai khinh thường nhau hết á. I don't see anyone saying that, these are non-Buddhists. They don't know what they're doing. They're confused like hell. No, we respect them as who they are. I didn't see any of these people looking at your friends. I was curious about that. I said, well, these are dancers, and these are cultivators. How are they going to get along? Thầy thắc mắc chứ. Thầy nói là sáng nay, trưa nay mình có một cái nhóm mà nó chuyên môn tu, rồi một nhóm nó chuyên môn đi chơi. Không biết nó sẽ giao thông với nhau như sao? You guys get along just fine. Mutual respect was what Mahayana is about. Cái pháp mình tu là pháp mình tôn trọng lẫn nhau, kính trọng lẫn nhau. I think that should be clear to your friend. You don't pass judgment on people. You are non-Buddhist. You are so confused. Oh my God, how terrible. We're not like that. That's all-embracing approach in our cultivation. Đó là cái bao dung của pháp mình tu nữa. Duyên nào mình cũng tới mình tu theo cái duyên đó hết. Không cần phải phán xét người ta, không cần phải làm bộ làm tịch nữa nhé. You try your best, cố gắng hết sức của mình thôi. Okay? And I think it rings true to your friend. I will tell you that right now. Because they can tell it's truthful. It's no pretense here. Thầy nói cô này thầy không biết, nhưng thầy nói thầy quả quyết rằng là cái cô bạn của cô này thấy mình là chân thật, chứ không phải là thấy mình giả làm bộ làm tịch gì hết á. Không có làm bộ làm tịch gì hết á. They hung around, right? Way after we gone back to the chan hall, they hung around and talked to you and have a good time. Sau khi mình trở về cái thiền thất mình á, trở về cái phòng cái Phật đường mình á, họ vẫn ở bên kia, họ ăn họ uống, họ nhậu nhạt, họ nói chuyện tiếp, thoải mái như vậy luôn đó. I've been to so many temples where we have to behave a certain way when we eat. We cannot look around too much, and we cannot laugh too much. We cannot enjoy ourselves too much. Why not? Because the donors are watching. Có biết không? Thầy đi biết bao nhiêu chùa rồi, mà mỗi lần tới ăn như vậy, đồ ăn mà ngon như vậy là phải cẩn thận. Không ăn quá tham lam, không ăn quá nhiều, không ăn quá ít.
Tài như biết tại sao? Tại sợ người ta, cái thí chủ đang nhìn mình nó ăn nè. I decided I'm going to be myself. I said, my temple, people can be themselves. They can be a glutton, they can be greedy, they can be put on pretenses if they wished. I don't care. I'm going to be myself. I'm going to enjoy the food. Enjoy the company. Thầy quyết định sau này thầy có cái chùa, ai muốn làm gì họ cũng được hết. Họ có thể làm bộ làm tịch, họ có thể nhịn ăn, họ có thể làm cao sang. Đối với thầy thầy rất thoải mái. Cái gì mình cũng thuận theo duyên, mình tu hết. Nhưng thầy nói cái cô bạn cô này thấy cái được cái đó, người ta biết cái sao không biết được. People can see that for themselves. There's no need to tell them. Shana, when they're ready, they come and ask. You know, it's okay. Yeah, routine. Yeah, the Buddha, my meditation guru. She looks so professional with the white hair. Yeah. And the way she sits. When I explained, they didn't concentrate their heart. Stop doing it. You see the picture on the internet today? She sits. Was it like that? Who's saying that? I don't think so. That's Roberta. Show her the picture, Amy. Show her. So routine the picture. It's cute. It's kind of cute. Okay, that's enough. Go back to meditation. Gojin is reminding me. He says, "Hey man, I have time to go back to." Cái bà này mà nhắc thầy như nhắc tuồng vậy đó. Thầy nói tôi phải đi trở lại cái thiền thất của tôi. Okay, it's okay. It's you know, you see how open-hearted we are. We don't pretend. We open our heart to everyone who comes to the temple. That's what it's about. That's what our cultivation is about. Okay? Okay, thank you everyone. Good night. Thanks for driving, Tex. Drive carefully. Yeah. See you next Saturday, right? And then next Sunday we're back to the regular schedule, 2:30, 12:30 to 2:30. Okay? Thank you. 144